Sau khi trọng sinh, tôi vừa mở mắt ra, liền thấy thằng chồng ngốc đang đổ một chai thuốc trừ sâu vào thùng gạo. Tôi lập tức thấy vui sướng tột cùng, biết rằng cơ hội báo thù của mình đã đến. Chỉ vì kiếp trước, tôi phát hiện thằng chồng ngốc đổ một chai thuốc diệt cỏ vào thùng gạo, nên đã châm lửa đốt luôn cái thùng gạo đó. Ai ngờ khi mẹ chồng nhìn thấy, lại tát tôi một cái thật mạnh, nói tôi là đồ phá gia chi tử đáng chết. Một thùng gạo đủ cho cả nhà ăn trong 3 tháng. Vậy mà cô dám đem đốt sạch. Cha chồng đi làm đồng về nghe được chuyện này, không nói không rằng liền đá tôi một cái, rồi mắng xối xả, tao ở ngoài làm lụng mệt muốn chết. Đồ sao chổi nhà cô, dám ở nhà phung phí lương thực. Hôm nay tao phải đánh gãy chân mày mới được. Cha chồng hầm hầm sát khí tiến về phía tôi, còn thằng chồng ngốc đứng bên cạnh lại còn há miệng cười ha hả. Hay quá, vợ lại bị đánh rồi. Vợ lại bị đánh rồi. Cha chồng như phát điên đấm đá tôi túi bụi, đến tận khi thấy trên sàn chảy ra một vũng chất lỏng màu đỏ. Lão mới chịu dừng tay nhưng cơn giận vẫn chưa nguôi. Đúng là thứ xui xẻo. Chảy nhiều máu như vậy, làm bẩn hết cả sân. Con của tôi. Con của tôi ơi, ha ha. Khóc cái gì mà khóc. Mất rồi cũng tốt, hôm qua tôi đã nhờ thầy Vương xem qua rồi. Trong bụng cô không phải là con trai đâu. Sinh ra cũng chỉ là thứ lỗ vốn thôi. Mẹ ơi, con đau quá. Cầu xin mọi người đưa con đến bệnh viện. Hừ, năm xưa lúc tôi sinh Đại Dũng, màu thấm đẫm cả chiếu cỏ, chẳng phải vẫn tự mình cắn khăn mà vượt qua đó sao? Đến bệnh viện không tốn tiền chắc. Tiền đó để dành mua kẹo cho Đại Dũng nhà tôi ăn không tốt hơn sao? Lời của mẹ chồng khiến lòng tôi đau như dao cắt. Tôi gượng dậy, run rẩy túm lấy ống quần cha chồng, nhưng lại bị lão đá văng ra. Tay bẩn thỉu gì mà dám đụng vào người tao? Đồ sao chổi nhà cô, ở nhà dưỡng thai suốt 3 tháng trời, hôm nay lại làm hỏng cả một lu gạo. Cô còn dám vác mặt đòi tốn tiền đi bệnh viện. Đừng có mà mơ. Đêm nay cứ nằm ngoài này mà tự kiểm điểm đi. Sáng mai thì theo tôi xuống ruộng làm việc. Nhà họ Lý chúng tôi không nuôi kẻ rảnh rỗi, càng không nuôi thứ phá gia chi tử. Vui quá vui quá. Vợ bò dưới đất trông giống hệt con chó nhỏ. Tiếng cười nhạo của anh chồng ngốc sớm đã thu hút dân làng đến vây xem. Đàn ông thì khoanh tay đứng xem náo nhiệt, phụ nữ thì tụm lại một chỗ xì xào bàn tán. Nhưng nhìn tôi có quắp dưới đất run rẩy vì đau đớn, lại chẳng có một ai đứng ra nói giúp tôi một lời công đạo. Mọi người nghe cho rõ đây. Dạy bảo con dâu là chuyện riêng của nhà họ Lý tôi. Ai mà dám xen vào chuyện bao đồng thì đứa xui xẻo này sau này sẽ là người nhà đó đấy. Nhà họ Lý tôi vừa hay sẽ bỏ nó luôn, để cưới một cô gái trinh trắng khác cho con trai cả của tôi. Ồ tốt quá rồi. Cha sắp đổi vợ mới cho con rồi. Vợ mới sẽ cho con ăn kẹo, không giống con vợ này chỉ biết có khóc. Đại Dũng ngoan, lát nữa mẹ rớt một con gà, buổi tối tẩm bổ cho con. Xem con gầy đến mức chưa tới 100 kg kia. Mẹ sót muốn chết đi được. Á, do mất máu quá nhiều, ý thức của tôi ngày càng mờ mịt. Tôi nhìn trưởng thôn với ánh mắt cầu khẩn. Trưởng thôn, cứu cháu với. Trưởng thôn. Này cháu, gà vào nhà họ Lý. Coi như số cháu không may. Quan Thanh Liêm cũng khó phân xử chuyện gia đình. Lão Lý là kẻ lì lợm có tiếng trong thôn. Tôi còn muốn sống những ngày yên ổn thêm chút nữa. Tôi đoán họ cũng chẳng dám làm ra chuyện trước người đâu. Cháu cứ chịu đựng thêm đi. Được rồi, được rồi. Mọi người đừng xem náo nhiệt nữa.
Giải tán đi, giải tán đi. Nói xong trưởng thôn liền quay đầu bỏ đi. Cảnh tượng này khiến lòng tôi nguội lạnh như tro tàn. Những dân làng vây xem ban đầu cũng bắt đầu giải tán. Cuối cùng chỉ còn lại vài người có quan hệ khá tốt, vẫn đứng nguyên tại chỗ, lộ ra vẻ mặt do dự. Hesi, ông nó à? Vợ của Đại Dũng đáng thương quá. Chúng ta giúp con bé đi. Cái bà già này lo chuyện bao đồng làm gì? Chuyện nhà lão lì đến trưởng thôn còn chẳng buồn quản. Bà đừng có rước họa vào thân đấy. Mau về nhà thu dọn quần áo đi. Không nghe thấy vừa nãy sấm sét à? Sắp mưa đến nơi rồi kìa, Hesi. Vợ ơi, bà xem Tô Tính bị đánh thảm thế kia. Nếu không đưa đi bệnh viện, lát nữa còn dầm mưa thì chắc chắn sẽ sinh bệnh. Hay là chúng ta giúp cô ấy đi. Được lắm Trần Đại Trụ. Từ nay đến giờ mắt ông cứ dán chặt vào người vợ của thằng Đại Dũng. Thấy sót rồi chứ gì. Tôi biết ngay là ông có ý với cô ta mà. Theo tôi về nhà. Hôm nay không nói rõ với tôi thì đừng hòng sống yên ổn nữa. Ái cha, không phải đâu vợ. Bà nhẹ tay chút, nhẹ tay chút. Đau tay tôi quá. Ông câm miệng cho tôi. Bây giờ tôi không muốn nghe ông nói. Chị Tô Tính, chị không sao chứ? Lão già họ Lý xấu xa quá. Sao lại đánh chị thành ra thế này? Chị cố gắng chút nhé. Em dìu chị đi bệnh viện. Tiểu Tuyết, cảm ơn em. Cảm ơn em, Tiểu Tuyết, cái con danh này. Chuyện người lớn đến lượt mày lo sao? Đừng có lo chuyện bao đồng. Mau về nhà làm bài tập cho tao. Những giọt mưa lạnh lẽo nặng hạt trút xuống, tát thẳng vào mặt tôi. Toàn thân đau đớn vô cùng. Tôi gượng dậy bò về phía bệnh viện. Nhưng dù đã dùng hết chút sức lực cuối cùng, vẫn không thể bò đi được bao xa. Cuối cùng, mang theo lòng đầy oán hận và không cam tâm. Trước trong ngôi làng lạnh lẽo này, giờ đây được sống lại một đời. Tôi nhất định phải thay đổi vận mệnh của mình, khiến tất cả những kẻ đã bắt nạt tôi phải trả giá đắt. Mẹ ơi, mẹ ơi! Không xong rồi, Đại Dũng đổ thuốc trừ sâu vào thùng gạo rồi. Cái gì cơ? Ôi trời ơi, cái đồ sao chổi này. Sao không trông chừng Đại Dũng hả? Hừ. Mẹ, con vừa đổ một chai nước đường lớn vào thùng gạo nhà mình. Như thế cơm nấu ra sẽ ngọt lắm. Hi hi, ái chà cái thằng ngốc của mẹ. Mày muốn làm mẹ tức chết à? Đây đâu phải là nước đường gì chứ. Cái này mà uống vào bụng là chết người đấy. Mẹ ơi, nước đường ngọt lắm. Uống vào không chết được đâu mà. Bỏ đi, bỏ đi. Nói với con cũng bằng thừa. Nhớ kỹ, sau này tuyệt đối không được chạm vào cái chai này. Biết chưa? Vâng, con biết rồi mẹ. Đại Dũng ngoan, cho con một viên kẹo này. Tự đi ra ngoài chơi đi nhé. Đến giờ ăn cơm mẹ sẽ gọi con nhé. Có kẹo ăn rồi. Mẹ tốt thật, tốt hơn vợ con nhiều. Cay nghiệt. Ba mẹ chồng cay nghiệt lại nuông chiều thằng chồng ngốc như vậy. Chẳng những không mắng mỏ anh ta, mà còn cho thêm một viên kẹo. Thật là đáng hận. Hesi, cả thùng gạo này mà đổ đi thì tiếc quá. Nếu vo kỹ thêm vài lần, chắc là sẽ không sao đâu. Con nói xem có phải không hả? Tô Tịnh, vâng ạ. Mẹ à, con cũng thấy đổ đi thì lãng phí quá. Chỗ gạo này đủ cho nhà mình ăn trong 3 tháng đấy. Lời nói của tôi vừa khéo đánh trúng tâm lý của mẹ chồng. Thế là bà ta kéo thùng gạo ra sân, dùng nước giếng vo đi vo lại 3 lần, cho đến khi không còn ngửi thấy mùi thuốc trừ sâu nữa.
Mới bưng vào bếp nấu cơm trưa. Còn tôi vẫn luôn lặng lẽ quan sát tất cả, chứ không hề ngăn cản. Đến giờ ăn trưa, cha chồng, mẹ chồng và anh chồng ngốc ngồi quây quần bên bàn như thường lệ. Còn tôi thì không có tư cách ngồi vào bàn, chỉ có thể bưng một bát dưa muối nhỏ ngồi xổm ở góc tường, nhìn họ và cơm ăn một cách ngon lành. Mẹ Mâng, Tố Tĩnh, cơm của con đâu? Mẹ, con không đói. Lúc nãy con lỡ ăn nhiều que cay quá, giờ trong bụng vẫn còn thấy đầy hơi. Ngay cả bát dưa muối nhỏ này con cũng ăn không trôi. Hay lắm, chưa con trai cay con gái. Xem ra là một thằng cu rồi. Đại Dũng à, con sắp có con trai rồi đấy. Mẹ, con trai có tranh kẹo của con không? Hừ, nhà họ Lý các người không coi tôi là con người. Cái các người cần chỉ là một cái bụng biết đẻ con trai, một lao động miễn phí, biết làm việc, không tốn tiền cũng không oán thán. Còn muốn tôi sinh cháu trai cho các người sao? Mơ đi nhé. Tô Tĩnh, con qua đây ngồi đi. Ăn chút nấm với rau xanh để bổ sung vitamin. Không thể để cháu đích tôn của mẹ thiếu dinh dưỡng được. Dạ thôi mẹ. Giờ con chẳng thấy đói chút nào. Cứ để dành cho cha ăn đi ạ. Việc đồng áng con không giúp được gì. Cha làm một mình vất vả quá. Nên ăn nhiều một chút. Cái đồ sao chổi này xem ra cũng còn chút lương tâm. Cuối cùng cũng biết cảm thông cho người làm cha chồng này rồi. Cơm hôm nay thơm thật đấy. Thằng Đại Dũng nhà mình đã ăn 3 bát rồi. Ha ha ha, tôi cũng phải làm thêm bát nữa. Tôi nhanh nhẹn đỡ lấy bát của cha chồng, rồi xoay người đi vào bếp. Bát cơm này được tôi cố tình nén thật chặt đầy ú. Lượng cơm tương đương với 2 bát lúc trước. Nhưng còn chưa kịp đưa bát cơm tới tận tay cha chồng, thì ông ta đã nổi hỏa. Làm cái gì mà lề mề thế hả? Xới bát cơm mà mất bao nhiêu lâu? Mày định để tao đói chót à? Hừ, chắc chắn là do lúc nãy bị tôi mắng cho một trận, nên trong lòng vẫn còn ấm ức đây mà. Lúc nãy khi tôi rửa chung gạo có bảo ông ta giúp một tay. Ông ta thì hay rồi, bịt mũi đứng tận đằng xa, còn che mùi thuốc trừ sâu hôi của. Trong chung gạo sao lại có mùi thuốc trừ sâu? Chính là chai thuốc trừ sâu bách thảo khô mà ông mua hôm kia đó. Tôi lỡ tay làm đổ nó vào hũ gạo rồi. Cái gì? Thế con này ở đâu ra? Chính là nấu từ chỗ gạo đó đấy. Ông cứ yên tâm đi, tôi đã vo kỹ tới tận 3 lần rồi, còn nấu thêm tận nửa tiếng nữa mà. Chút độc đó dù có rửa không sạch thì cũng bị đun chín hết rồi. Chẳng phải ông ăn vẫn thấy ngon đó sao? Chẳng ngửi thấy mùi thuốc trừ sâu nào cả. Với lại, chỗ gạo đó tận một hũ lớn lận. Nếu vứt hết đi thì phí lắm. Cũng đúng, tận một hũ gạo lớn, đủ cho chúng ta ăn trong 3 tháng đấy. Chỉ là tiếc chai thuốc trừ sâu kia quá. Tốn của tôi hơn 30 đồng bạc. Cứ thế mà bị rửa trôi mất tiêu. Sau này bà phải cẩn thận một chút, đừng có tay chân vụng về như thế nữa. Phí tiền quá. Biết rồi lão già, tôi cũng sót tiền chứ bộ. Sau này tôi nhất định sẽ cẩn thận gấp đôi. Hai cái đồ già bùn xỉn keo kiệt, tai họa ập xuống đầu rồi mà còn không biết. Để xem các người còn nhảy nhót được mấy ngày. Màn đêm nhanh chóng buông xuống. Đúng như tôi dự đoán, mẹ chồng không người, chạy ra chạy vào nhà vệ sinh mấy lượt, nôn thốc nôn tháo, hoa mắt chóng mặt. Cuối cùng, một tiếng bộp vang lên, bà ta ngã quỵ bên ngoài nhà vệ sinh. Tô Tĩnh, Tô Tĩnh, mẹ bị ngã rồi. Mau ra đây đỡ mẹ một tay. Ái chà mẹ ơi, mẹ bị làm sao thế này? Cha, Đại Dũng, mẹ xảy ra chuyện rồi. Hai người mau ra đây xem đi. Tuy nhiên, lúc này cha chồng và Đại Dũng cũng chẳng khá hơn là bao. Bụng của cả hai đau đớn không thôi, cùng nhau bỏ từ trong nhà ra ngoài. Mẹ ơi, con đau bụng quá. Đau chết con mất. Đau chết con mất.
Bà già kia, hôm nay bà cho chúng tôi ăn cái gì vậy? 给我们吃什么了？ Bụng tôi cũng đau dữ dội quá. 的厉害， Esi, đều tại tôi cả. 都怪我， Đều tại tôi muốn tiết kiệm củi lửa. 为了节约柴火， Nên nấm chưa nấu chín đã múc ra rồi. 就出锅了。 Mụ già này đến giờ vẫn còn tưởng là do món mình nấu có vấn đề. Như vậy cũng đỡ để tôi phải giải thích. Bà nó ơi, hôm nay ăn loại nấm gì thế? 今天吃的啥菌子来着？ Esi, xem cái trí nhớ của ông kìa. 这记性，不 Chẳng phải là món nấm kiến thủ thanh mà ông thích sao? 手轻吗？ Mẹ à, có cần đưa mọi người đi bệnh viện không? Đi bệnh viện cái gì? 医院 Có tiền mà không có chỗ tiêu hay sao? 花市部， Cô mau đi đun một nồi nước trà đi. 锅茶水去， Thứ này là hữu dụng nhất đấy. 管用了， Chúng tôi uống vào một lát là khỏi thôi. 就好了。 Biết ngay mà, cái mụ già tính toán chi ly như bà. Chẳng đời nào chịu đi bệnh viện. Lần này là do các người tự tìm đường chết, không trách tôi được đâu. Cái đồ sao chổi này còn ngây ra đó làm gì? 愣着干啥？ Còn không mau đi đun nước trà. 烧茶水， Muốn để chúng tôi đào chót đi đúng không? 是不是？ Vâng thưa cha. Rất sẵn lòng phục vụ mọi người, cứ đợi đấy. Một tiếng sau, cuối cùng tôi cũng bưng được nồi nước trà đã đun xong lên bàn ăn. Mẹ chồng đang hoa mắt chóng mặt không nói lời nào. Đã uống ức ực. Uống sạch 2 bát lớn trong một hơi. Cha chồng nhẫn nhịn cơn đau bụng, liên tiếp uống hết 3 bát. Duy chỉ có anh chồng ngốc là mới uống 1 bát. Đã không muốn uống nữa, mẹ ơi. 娘， Bụng con no quá rồi, thực sự không uống nổi nữa. 实在喝不下了， Uống nữa là nôn ra mất. 要吐了。 Đại Dũng ngoan, nôn ra mới tốt chứ. 吐了才好呢。 Nước trà là đồ tốt đấy. 可是好东西， Uống vào không nôn thì giúp con giải độc. 帮你解毒。 Uống vào mà nôn 吐 thì sẽ nôn hết đống bẩn thỉu ra ngoài. 吐出来了。 Tin mẹ đi, chỉ cần uống thêm 2 bát nữa, 再喝2碗， bụng con sẽ không còn đau nữa. 不会疼了。 Đúng đó Đại Dũng, 有 nghe lời mẹ con đi. 的话 Chỉ cần con uống hết 2 bát này, 都喝完， cha sẽ thưởng cho con 2 viên kẹo. 块糖吃。 Cha không được lừa con đâu đấy. 可不能骗我， Phải giữ lời đấy nhé. 要算数。 Cha chồng và mẹ chồng vừa dỗ vừa lừa. Cuối cùng cũng khiến cậu con trai ngốc nghếch tiếp tục uống nước trà. Nhưng bát thứ 2 còn chưa uống xong, anh ta đột nhiên lại một tiếng nôn đầy ra sàn. Ngay sau đó, cha chồng cũng bắt đầu nôn thốc nôn tháo ra ngoài. Tốt tốt tốt, nôn ra được. 吐出来就 Là tốt 好 rồi. Mẹ đã nói là phương thuốc dân gian này chắc chắn có hiệu quả mà. 绝对有效果。 Mẹ chồng lời còn chưa dứt, nụ cười trên mặt đã ngay lập tức cứng đờ. Bà ấy trợn tròn mắt, mới nhìn rõ màu sắc mà hai người họ nôn ra. Không đúng, đó rõ ràng là máu. Mau, mau đi tìm trưởng thôn. 去找村长， Bảo trưởng thôn đưa họ đến bệnh viện. 他们去医院。 Đến khi trưởng thôn cùng dân làng đưa người tới bệnh viện, thì đã là 2 tiếng sau rồi. Bác sĩ tại chỗ đã từ bỏ việc cấp cứu. Thuốc diệt cỏ đã ngấm vào lục phủ ngũ tạng. Vô phương cứu chữa. Đại Dũng và cha chồng đã chót rồi. Lão già này mạng còn lớn thật đấy. Vì ăn ít lại nôn ra sớm. Sau khi xúc ruột vài lần, vậy mà lại nhặt lại được cái mạng già. Nhưng tôi đã không thể đợi thêm để xem cảnh bà ta sống không bằng chết. Như thế nào rồi? Đại Dũng đâu? Lão già đâu? 老头子吗？ Con trai ngoan của mẹ đâu rồi? 儿吗？ Mẹ cứ bình tĩnh đã. Đừng có quá kích động. Đừng có nói nhảm. Mau nói cho mẹ biết Đại Dũng và lão già sao rồi. 大勇和老头子怎么样了？ Họ đang ở tầng hầm 1. Tầng hầm 1. 1楼 Sao lại còn sắp xếp riêng cho họ một phòng bệnh ở đó? 一个病房， Thế thì tốn thêm bao nhiêu tiền chứ? 多少钱？ Mấy tên bác sĩ này chỉ giỏi phá tiền của dân nghèo chúng ta thôi. 咱老百姓的钱， Lát nữa mẹ sẽ đi tính sổ với họ. 他们算账。
Lão già này, vậy mà không biết tầng hầm 1 là nhà xác. Ha ha ha. Để xem lát nữa bà khóc lóc thế nào. Cái đồ sao chổi này, con đứng ngay ra đó làm gì? Mau đưa mẹ xuống tầng hầm 1 xem hai cha con họ. Nếu tỉnh rồi thì mau chóng xuất viện, để đỡ tốn tiền. Mày mơ. Mày mơ, mày mơ, mày mơ, mày mơ. Mày mơ, mày mơ. Mày mơ. Đại Dũng ơi, lão già ơi. Sao hai người lại bỏ đi như vậy chứ? Tất cả là tại tôi hết. Không đúng, đều tại con nhỏ hãm tài Tô Tĩnh này. Tôi bảo nó rửa lu gạo mà nó nhất quyết không chịu nhúng tay vào. Nếu nó cùng tôi rửa lu gạo thêm vài lần nữa, thì các ông cũng không bị trúng độc rồi. Mẹ, là do mẹ không nỡ vứt bỏ số gạo đó mà. Sao chuyện này lại có thể đổ hết lên đầu con chứ? Con danh kia, mày cầm miệng cho tao. Mày chắc chắn là cố ý. Hôm đó một bát cơm mày cũng không ăn. Nhưng xới cơm cho con trai tao thì nhanh lắm. Con để nó ăn tận 3 bát lớn. Tất cả là do mày, chính mày đã hại họ. Hại chết con trai và lão già của tao. Con thực sự không có mà. Thực ra con cũng bị trúng độc. Hôm đó bụng con cũng đau. Sau đó cũng nôn mửa và tiêu chảy. Cuối cùng đứa con trong bụng cũng không giữ được. Mày nói cái gì? Đứa bé mất rồi sao? Cháu đích tôn của tao mất rồi sao? Mẹ chồng nhìn vào cái bụng phẳng lì của tôi, lại òa lên khóc nức nở. Khóc đến mức quên cả việc truy cứu chúng tôi về chuyện chúng độc do ăn cơm. Đại Dũng ơi, con chết thảm quá. Ngay cả một mụn con cũng không để lại. Lão gia, cả nhà bà chẳng có ai tốt lành cả. Ban đầu lừa tôi gả cho thằng con ngốc của bà, khiến tôi phải chịu đủ mọi khổ cực. Làm sao tôi có thể nối dõi tông đường cho nhà bà được? Không ngờ tới phải không? Đứa cháu đích tôn mà bà hằng mong đợi là do tôi tìm bác sĩ để bỏ nó đi đấy. Tô Tĩnh, mày nghe cho kỹ đây. Đừng tưởng Đại Dũng chót rồi là mày được tự do. Chỉ cần tao còn sống ngày nào thì mày đừng hòng nghĩ đến chuyện tài giá. Đời này mày sống là người của nhà họ Lý, chót là ma của nhà họ Lý. Mày đừng quên là tao vẫn còn 3 thằng con trai khác đang đi làm thuê ở ngoài. Chúng nó đều chưa cưới được vợ đâu. Tao sẽ gọi điện bảo chúng nó về ngay, rồi chọn cho mày một người chồng khác. Lão già đáng bị ngàn đao băm vần kia, nếu không phải lo lắng sẽ làm liên lụy đến gia đình mẹ đẻ, tôi đã biến mất không còn dấu vết từ lâu rồi. Trọng sinh một đời, bà cũng đừng hòng trói buộc tôi lần nữa. Chúng ta cứ để rồi xem. Chờ mà xem. Trưa hôm đó, lão già đó trực tiếp làm thủ tục xuất viện trở về thôn. Sau đó mượn điện thoại của ủy ban thôn, lần lượt thông báo cho 3 đứa con trai về nhà lo hậu sự. Lúc đi ông trưởng thôn hứa sẽ giúp đỡ, sẽ tìm vài người dân làng đến bệnh viện để vận chuyển thi thể về. Khi tôi theo mẹ chồng về đến nhà, mẹ chồng chỉ có một mình, đứng ngẩn người trước lu gạo hồi lâu. Hay si, cuối cùng đột nhiên hỏi tôi một câu, Tô Tĩnh à, cả một lu gạo lớn thế này mà đổ hết đi thì thật đáng tiếc. Con thấy đem cho gà ăn có được không? Đúng không hổ danh là lão già bùn xỉn keo kiệt nhất cái thôn này. Bà già, đã là mẹ chồng rồi mà vẫn không rút ra được bài học. Sao? Vậy thì để tôi khiến bà phải đau lòng thêm một lần nữa. Mẹ chồng à, lũ gà hàng ngày đều đi loanh quanh dưới đất. Chúng chẳng sợ bẩn đâu. Ăn chỗ gạo này chắc cũng không có vấn đề gì nhỉ? Đúng vậy, gà không sợ bẩn. Chúng ta đem gạo cho gà ăn, sau đó rớt gà, rồi người ăn thịt gà, thế chẳng phải là không lãng phí chút nào sao? Hậu viện nhà họ Lý nuôi tổng cộng 30 con gà. 3 ngày nằm viện không có ai cho ăn. Con nào con nấy đều đói đến là người.
Hậu viện nhà họ Lý nuôi tổng cộng 30 con gà. 3 ngày nằm viện không có ai cho ăn. Con nào con nấy đều đói đến mức phát váng, ủ rũ thiếu sức sống. Đợi đến khi mẹ chồng rắc nắm gạo trắng ngần xuống, lũ gà trống gà mái ngay lập tức hăng hái hẳn lên. Con nào con nấy như được tiêm máu gà vậy. Từng con một tranh nhau xông tới, ăn ngấu nghiến từng miếng lớn. Sau đó mẹ chồng hớn hở bưng nước đến cho chúng. Ái chà, ăn chậm thôi. Xem các người đói đến mức nào kìa. Uống chút nước đi, đừng để nghẹn mà chết. 30 con gà đã có một bữa no nê. Sau khi ăn hết gạo, lần lượt nằm lười biếng trong sân, giang cánh duỗi chân, phơi nắng một cách thoải mái, bất động, cho đến khi trời sắp tối. 4-5 tiếng sau, đống gà này cũng đều giữ nguyên tư thế đó, không hề nhúc nhích. Ôi trời ơi, đàn gà của tôi, sao lại chết hết thế này? Đống gà này vốn dĩ định 2 tháng nữa mang ra chợ bán, mà giờ chết rồi thì sao bán được nữa. Khuôn mặt già nua của mẹ chồng nhăn nhúm lại. Sau đó bà ấy lại hỏi tôi, Tô Tĩnh à, mấy con gà này phải làm sao đây? Con nói xem có ăn được nữa không? Con nghe nói gà có thể trừ tà. Chỉ là, đúng, gà là để trừ tà. Trên đời này làm gì có thịt gà nào không ăn được chứ? Ngay sau đó, mẹ chồng đun mấy nồi nước nóng lớn, chuẩn bị nhúng đống gà vào. Đợi đến lúc làm đám tang thì vừa hay có thể luộc thịt hầm canh, cho bà con lối xóm được bữa thịt. Đợi đến sáng ngày hôm sau, trưởng thôn dẫn người đưa Đại Dũng và thi thể của lão Lý về, còn đặc biệt an ủi mẹ chồng một chút. Hoàn cảnh nhà bà, cả làng đều biết rồi. Tôi đã nói với mọi người rồi. Nhà bà còn hơn 10 mẫu lúa mạch chưa gặt. Đến lúc đó bà con nào rảnh thì đều đến giúp một tay. Ôi trời ơi, ông đúng thật là vị trưởng thôn tốt của tôi mà. Cảm ơn ông nhiều lắm. Chuyện nhỏ thôi mà. Có điều cỗ bản hôm nay bà phải chuẩn bị thêm 2 món mặn. Phải tươm tất một chút, đừng để tôi bị mất mặt. Phải để bà con ăn uống cho vui vẻ. Trưởng thôn, ông cứ yên tâm đi. Nhà họ Lý chúng tôi không có ai keo kiệt đâu. Ông xem thế này được không? Trên cơ sở 3 món mặn 8 món chay, thêm 2 món gà nữa, 1 món gà hầm nấm, 1 món nộm đầu gà. Tôi biết cả 2 món này đều là món tủ của trưởng thôn ông mà. Hà, tốt. Bà con chắc chắn cũng sẽ thích ăn. Cứ quyết định vậy đi. Đúng lúc này, 3 cậu con trai nhà họ Lý đã đi tàu hỏa suốt đêm để trở về. Họ vừa đi vừa tranh cãi ầm ĩ. Không ngờ lại là đang tranh giành chị dâu cả Tô Tĩnh. Ai cũng muốn cô ấy làm vợ mình. Ôi Nhị Dũng, Tam Dũng, Tứ Dũng, các con lại đang cãi nhau cái gì vậy? Con không mau vào nhìn cha và anh cả các con một cái. Lát nữa là phải hạ huyệt rồi. Mẹ, người cũng mất rồi. Có nhìn thì cũng chẳng sống lại được. Bây giờ điều quan trọng nhất là mẹ muốn để chị dâu làm vợ ai? Mẹ, trước đây mẹ thiên vị anh cả nhất. Trong nhà có gì ngon ngọt đều chẳng đến lượt con. Giờ con bị tàn phế một tay, khó mà lấy vợ. Chị dâu nên nhường lại cho con. Không được đâu mẹ. Tháng trước con bị chẩn đoán ung thư giai đoạn cuối. Bác sĩ nói con sống không quá 1 năm. Lần này cứ nhường chị dâu cho con trước đi, để con còn để lại giọt máu nối dõi đã. Nói bậy, lão Tam, lão Tứ, hai đứa nghe cho kỹ đây. Cha và anh cả mất rồi. Giờ trong nhà này anh là lớn nhất. Chị dâu phải thuộc về anh. Chú nói bậy, chú mới nói bậy ấy. Nhìn lại mình xem, có chỗ nào ra dáng anh cả không? Từ nhỏ đến lớn toàn biết chiếm hời của bọn này. Cuộc tranh cãi của 3 anh em đều bị trưởng thôn và dân làng đứng cạnh đó nghe thấy rõ mồn một. Mọi người đều bàn tán, xôn xao. Nhà lão Lý này đúng là dạy ra 3 đứa con có hiếu thật đấy. Phi, cha mình mất mà cũng chẳng thèm nhìn lấy một cái. Đúng là một lũ súc sinh. Được rồi,
Đừng cãi nhau nữa. Cha và anh cả các cậu sắp hạ huyệt đến nơi rồi. 3 thằng nhóc các cậu còn ở đây tranh giành phụ nữ. Định để mọi người xem trò cười của nhà mình à? Hey, lão già kia. Đây là chuyện của nhà chúng tôi. 3 thằng danh con các cậu dám nói chuyện với tôi như thế à? Có tin là tôi đuổi thẳng cổ các cậu ra khỏi thôn ngay lập tức không? Ôi, trưởng thôn bớt giận. Đừng chấp nhặt với 3 thằng danh con này. Nhị Dũng, Tam Dũng, Tứ Dũng, 3 đứa còn tranh giành nữa. Thì hôm nay cút ra khỏi nhà cho tôi. Bây giờ việc quan trọng nhất là lo cho cha và anh cả của các con hạ huyệt. Đợi sau khi lo xong tang sự, 3 đứa bay thay phiên nhau làm chú rể. Mỗi đứa 1 tháng. Đứa nào khiến cái thứ xối quẩy này mang thai trước thì sau này nó sẽ là vợ của đứa đó. Lời này vừa thốt ra, trưởng thôn và dân làng đứng xem. Chẳng một ai thấy có gì bất ổn, bởi vì đây cũng là luật ngầm bấy lâu nay của cái thôn này. 3 anh em nhà họ Lý cũng thấy cách này chẳng có vấn đề gì. Nghe lời mẹ ạ. Con cũng nghe lời mẹ. 1 tiếng sau, Đại Dũng và lão Lý đã được chôn cất trong nấm mồ đất. Sau đó, trong sân nhà họ Lý, chật kín 3 con lồi xòn đến ăn cỗ. Vốn dĩ có một số dân làng không muốn đến, nhưng vừa nghe nói nhà lão Lý thịt tận 30 con gà, liền dắt díu cả nhà đến ăn trực. Tôi trọng xin trở lại cái ngày bị gia đình mẹ chồng hại đến mức phải chót. Vừa vặn nhìn thấy anh chồng ngốc đang đổ thuốc trừ sâu vào thùng gạo. Giây phút này tôi quyết tâm trả thù để thay đổi số phận. Thế là tôi lẳng lặng nhìn mẹ chồng vo gạo nấu cơm, sau đó xới cho bọn họ mỗi người 1 bát cơm đầy ủ nụ. Cuối cùng không ngoài dự đoán, ngày đêm hôm đó thuốc phát tác, từng người một ngã lăn ra đất. Đợi đến khi đưa được tới bệnh viện, anh chồng ngốc và cha chồng đều đã tắt thở. Mạng vong rồi. Chỉ tiếc là mụ già kia vì ăn ít nên đã nhặt lại được 1 mạng. Nhưng ai mà ngờ bà ta không những không rút ra bài học, mà còn tiếc của không nỡ vứt thùng gạo kia đi, quay ra lấy gạo đó đem cho gà ăn. Kết quả là 30 con gà đó cũng không bao giờ thấy được mặt trời ngày mai. Mụ già keo kiệt kia vì không muốn lãng phí thịt gà, liền quyết định ngày hôm sau khi làm đám tang sẽ mời cả làng ăn thịt gà uống canh gà, dẫn đến rất nhiều dân làng kéo đến ăn trực uống trực. Người trong cái thôn này tuy chẳng có chút tình người, nhưng nếu hôm nay đều ăn thịt gà uống canh gà, em là sắp có chuyện lớn xảy ra rồi. Thôi bỏ đi. Dù kiếp trước bọn họ thấy tôi sắp chết mà không cứu, nhưng tôi lại không thể tuyệt tình như bọn họ được. Sau đó tôi tĩnh nhân lúc không ai chú ý, lén đổ thêm mấy túi muối vào nồi thịt gà. Hy vọng đống thịt mặn này và nước canh mặn chát có thể khiến dân làng ăn ít đi vài miếng. Sau đó cô ấy tập trung mấy đứa trẻ lại bên cạnh, mỗi đứa phát cho vài viên kẹo, dặn bọn nhỏ là 1 tiếng sau mới khai tiệc, bảo chúng đi chơi trốn tìm đi. Trẻ con là vô tội, làm đến nước này cũng coi như là nhân chí nghĩa tận rồi. Thịt gà thơm phức tới đây rồi. Gà hầm nấm rừng, nộm đầu gà, phao câu gà hấp. Khi từng đĩa thịt gà được bưng lên bàn, bà con lối xóm ai nấy đều tranh nhau gắp thịt ăn. Nghe nói mấy con gà này đều là nhà bà ấy tự nuôi, không ăn cám công nghiệp có khác, thơm thật đấy. Tiếc là muối nhiều quá, hơi mặn rồi đấy. Tôi thấy bà già họ Lâm cố tình thì có. Bà ta sợ chúng ta ăn hết sạch thịt gà, nên mới bỏ thật nhiều muối vào. Hừ, lão già keo kiệt này khó khăn là mới rộng rãi một lần. Chúng ta phải ăn cho thỏa thích mới được. Đúng, phải ăn cho đáng. Cứ ăn thật lực vào, ăn cho đến khi bà ta thấy sốt ruột mới thôi. Ha ha, bà Lâm à. Bình thường tôi vốn thích ăn mặn. Hôm nay thịt gà với canh gà nhà bà rất hợp khẩu vị của tôi đấy. Trưởng thôn thấy hài lòng là tốt rồi. Tôi biết khẩu vị của ông thiên về mặn,
Nên tôi mới cố tình cho thêm muối vào đấy. Nói đến người hiểu ông nhất trong cái thôn này thì chỉ có thể là tôi thôi. Ha ha, em Lâm à. Không ngờ đã bao nhiêu năm trôi qua rồi mà bà vẫn còn nhớ rõ khẩu vị của tôi đến vậy. Bà cứ yên tâm đi, lão Lý dù đã mất rồi. Sau này tôi sẽ năng qua đây thăm nom bà hơn. Có khó khăn gì cứ nói với tôi một tiếng. Ở cái thôn này lời nói của tôi chắc chắn là có trọng lượng. Trưởng thôn tốt của tôi ơi, tôi biết ông vẫn luôn là người đàn ông trọng tình cũ mà. Chớp mắt một cái, 10 phút đã trôi qua. Lúc này, thịt gà và canh gà trên mỗi bàn ăn bị tranh cướp sạch sành xanh. Bà con lối xóm suýt chút nữa là liếm sạch cả đĩa luôn rồi. Tam Dũng, Từ Dũng, gà nhà mình mà chúng ta chẳng được nếm một miếng nào. Bị đám người này ăn sạch bách rồi. Lúc nãy khi bưng thức ăn ra, em đã ăn vụng được một cái đùi gà. Biết thế thì mình ăn nó nề trước rồi mới bưng lên. Đúng là nghiệp mà, em chỉ mới hút được vài hớp canh. Ba người em chồng, chắc là các chú đói lắm rồi phải không? Mẹ bảo chị đưa các chú ra nhà sau. Có đồ ngon để dành cho các chú đấy. Chị dâu, mẹ để dành đồ ngon gì cho bọn em vậy? Vào trong xem là biết ngay thôi mà. Ba anh em bước vào phòng nhìn một cái. Mắt ai nấy đều sáng rực lên. Hóa ra bà già đã sớm để dành thịt gà cho họ. Bên ngoài bữa tiệc đã ăn hết hơn 20 con gà. Không ngờ ở đây vẫn còn được gần nửa nồi. Vẫn là mẹ mình thông minh nhất. Biết lén lút cất đi một ít. Hôm nay em phải ăn thịt cho thật no mới được. Tối nay mấy anh đừng hòng tranh vợ với em. Tháng đầu tiên chắc chắn phải thuộc về em. Nửa tiếng sau, bà con lối xóm ăn no uống say xong lần lượt đứng dậy đi về nhà. Ngay lúc trưởng thôn cũng định rời đi, bà già lại gọi ông ta lại. Trên tay còn xách một cái túi. Trong túi là một con cá nguyên con tôi đặc biệt để dành cho ông đấy. Ông đem về đi, tối nay dùng làm mồi nhắm rượu là hết sảy. Tốt tốt tốt, bà còn biết thương người hơn cả bà vợ già ở nhà tôi nữa. Tiếc là một mình tôi uống rượu thì chẳng có gì thú vị cả. Nếu có ngày nào đó bà có thể bồi tôi vài chén thì hay biết mấy. Nhìn cái vẻ mặt không có tiền đồ của ông kia. Chúng ta còn nhiều thời gian mà. Cơ hội còn đầy ra đấy. Mau đem về đi. Để người ta trông thấy thì không hay đâu. Vậy tôi đi trước đây. Sau này dù có chuyện gì hay không, bà cứ việc tìm tôi. Tôi sẽ có mặt ngay lập tức. Biết rồi, ông trưởng thôn tốt bụng của tôi. Mau đi đi, đừng để ai nhìn thấy đấy. Hai cái đồ giả này thật không biết xấu hổ. Chừng này tuổi rồi mà còn liếc mắt đưa tình với nhau. Chẳng sợ bị người ta nhìn thấy rồi đàm tiếu sao. Đúng là già mà không biết giữ lễ tiết. Mẹ à, mẹ đưa cho trưởng thôn thứ gì vậy? Cái đồ sa chổi này, mày nói bậy bạ gì đó? Mắt nào mày thấy tao đưa đồ cho trưởng thôn hả? Việc của bà đây mà mày cũng dám xía vào à? 3 ngày không ăn đòn là mày lại ngứa ra rồi đúng không? Con không mau đi dọn dẹp đi. Làm không xong thì đừng có hòng ăn cơm. Bà già nói xong liền đi tìm 3 đứa con trai. Nhưng vừa vào phòng nhìn mới thấy 3 đứa con trai không chỉ ăn sạch thịt gà, uống hết canh gà, mà còn uống thêm mấy chai rượu trắng nữa. Lúc này cả bọn đã say mềm, ngủ khò khò rồi. Ôi! Kiếp trước tôi đã tạo cái nghiệp gì không biết. Sao lại đẻ ra 3 cái thằng nhóc không có lương tâm này chứ? Thật là lo sau khi tụi mày có vợ rồi là sẽ quên luôn bà già này mất. Lúc này, Tô Tấn đang ngoan ngoãn nghe theo sự sắp xếp của mẹ chồng. Một mình cô dọn dẹp sân vườn bừa bộn của nhà họ Lý. Sở dĩ cô làm như vậy là để cho bà con lối xóm nhìn thấy. Trước khi hoàn tất việc trả thù, hình tượng nàng dâu yêu đuối, phục tùng phải được duy trì. Như vậy mới có thể loại bỏ sự nghi ngờ đối với bản thân và đứng ngoài mọi chuyện. Thoát cái đã đến nửa đêm.
Bà già đã sớm chìm vào giấc mộng. Ba đứa con trai của bà ta vẫn ngáy như sấm. Không có gì bất thường, thế nhưng Tô Tấn ngồi trong phòng vẫn chưa ngủ. Bởi vì cô biết, ngôi làng đêm này chắc chắn sẽ không yên bình. Quả nhiên, ngay lúc đó, một tiếng thét thê lương đã phá vỡ sự tĩnh lặng của ngôi làng. Đây là tiếng của trưởng thôn. Cha ơi! Sao cha lại nôn ra máu thế này? Cha đừng có làm con sợ.